Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Trong bài học lần trước mình chỉ cho mọi người cách xác định và vẽ trendline một cách đơn giản và hiệu quả nhất rồi, đúng không ạ? Thì trong bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ vào cái phần nâng cao hơn của bài học trước, đó là chúng ta làm như nào để chúng ta kết hợp được trendline và cùng những cái gì chúng ta đã được biết, ví dụ như là các cái mô hình đến price action hoặc là những cái vùng hỗ trợ và kháng cự để chúng ta tạo nên một cái điểm chúng ta vào lệnh một cách an toàn nhất và bớt rủi ro nhất. Và cái phần thứ hai của bài học này đó là một cái phần nâng cao hơn nữa, đó là chúng ta sẽ kết hợp chúng ta sử dụng trade ở trong đa khung thời gian. Nó sẽ cho các bạn thấy là chúng ta sẽ hiệu quả hơn như nào trong việc chúng ta tối ưu hóa cái entry vào lệnh để chúng ta thể tăng thêm được vài chục pip, thậm chí đến vài trăm pip khi chúng ta vào lệnh. Vài trăm pip thì hơi nhiều nhưng mình nghĩ là khoảng vài chục pip thôi. Nó sẽ giúp bạn có khoảng vài chục pip đi trước thị trường trước khi các bạn vào lệnh, đúng không ạ? Đó. Chúng ta sẽ bắt đầu vào cái bài học ngày hôm nay bằng một khái niệm mới mà mọi người cần phải biết, đó là khái niệm về hợp lưu. Thì hợp lưu tức là một cái vùng nó sẽ có khả năng nó sẽ tổng hợp được tất cả những cái yếu tố của những cái kháng cự vào với nhau, đó là nó giao thoa của tất cả những cái vùng yếu tố. Ở đây mình có thể ví dụ cho mọi người ở chart con EZ, mình có thể cho mọi người thấy đó là đầu tiên chúng ta sẽ vẽ một cái trendline. Thì như chúng ta đã biết là chúng ta sẽ cố gắng chúng ta vẽ trendline được qua được càng nhiều đỉnh của nó càng tốt, đúng không ạ? Chúng ta vẽ trendline được qua được càng nhiều đỉnh của nó càng tốt. Đó, đúng không ạ? Chúng ta vẽ được một cái trendline ở đây. Và như mình đã nói cái bài trước là chúng ta không cần phải chắc chắn là chúng ta vẽ một cái trendline đẹp 100% để qua được tất cả những cái điểm mà nó xuất hiện đỉnh ở trong cái trend đó. Cái việc chúng ta cần làm là chúng ta vẽ được càng nhiều càng tốt thôi. Và cái ý nghĩa của việc trendline là nó xác định cho chúng ta được cái ý tưởng, đó là thị trường nó đang ở xu hướng đi lên hay xu hướng đi xuống, và trong xu hướng đó thì chúng ta nên làm cái gì. Đó là cái việc mà ý nghĩa của việc vẽ trendline nhiều hơn thay vào cái việc mà tại sao lại phải vẽ qua hoàn toàn 100% các điểm để làm gì, đúng không? Nó chẳng giải quyết được cái gì cả. Đó. Thì ở đây chúng ta đã có những cái vùng kháng cự từ trendline nó xây dựng nên, đó là những cái điểm đỉnh ở đây chạm vào khả năng đảo chiều, đúng không ạ? Và hai nữa ở đây chúng ta có những cái gì? Chúng ta có những cái kháng cự và hỗ trợ nó đã xuất hiện từ sẵn. Đó. Nếu mọi người chưa rõ về kháng cự hỗ trợ, mọi người có thể xem được cái video lần trước của mình là chúng ta kẻ qua những cái zone đấy và đồng đấy. Và chúng ta sẽ kẻ thành một cái vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây. Đó, đúng không? Hoàn toàn là như những cái gì mình đã dạy mọi người ở bài trước. Đó là trong cái bài mà làm sao phát hiện đường hỗ trợ và kháng cự một cách nó hiệu quả và đơn giản nhất. Và tất nhiên luôn theo tiêu chí của mình là dễ dàng nhất để xác định những cái điều đó. Và ở đây chúng ta đã có cái gì? Chúng ta đã có kháng cự từ trendline này, chúng ta đã có một cái vùng hỗ trợ và kháng cự cũ. Điều đó có nghĩa là giá nó chạm vùng này có khả năng là nó sẽ bật xuống, vì trước đấy nó là vùng hỗ trợ. Thì sau khi giá nó tụt khỏi vùng này, đấy, điểm nó tụt khỏi vùng này, thì khả năng nó sẽ thành một cái vùng kháng cự. Đó. Thì cái điểm giao thoa này nó giao thoa ở rất nhiều yếu tố, đúng không? Từ của trendline này, của kháng cự và hỗ trợ. Và ở đây nó có những cái mô hình đến có dấu hiệu đảo chiều. Thì cái này mình sẽ dạy cho mọi người trong những cái bài học sau, những mô hình đó dấu hiệu đảo chiều, có khả năng đảo chiều ấy, chứ không phải là 100% đến đấy sử dụng cái mô hình đấy nó sẽ đảo chiều nhé. Đó. Đấy là tất cả nhiều người rất đang bị nhầm lẫn ở đó, là nó có khả năng thôi chứ không phải là hoàn toàn là như thế nó sẽ đảo chiều. Và cái việc chúng ta cần làm bây giờ, chúng ta tìm những cái vùng mà chúng ta phối hợp được càng nhiều cái điều đó vào thì cái khả năng mà nó đảo chiều sẽ càng cao hơn, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta có ba cái yếu tố đó. Thì ở đây chúng ta có thể tạm gọi ở đây nó là một cái vùng hợp lưu khá là mạnh khi có giao thoa của cả ba cái điều đó, giao thoa cả ba cái điều này, đúng không ạ? Chúng ta có một cái vùng hợp lưu khá là mạnh ở đây. Đó, để mình nốt vào đây. Đây, cái vùng hợp lưu khá là mạnh. Đó, đúng không ạ? Thì như ở trên hình mọi người thấy đấy, cái vùng hợp lưu khá là mạnh. Thì cái việc chúng ta cần làm là gì? Chúng ta phải đi từng bước của cái tìm được cái vùng hợp lưu này. Lúc nãy mình đã vẽ, xong bây giờ mình sẽ giải thích lại cho mọi người để cho mọi người dễ hiểu và dễ nhớ hơn, đúng không ạ? Đầu tiên, tất nhiên rồi, chúng ta phải xác định trendline. Xác định trendline bằng cách gì? Chúng ta phải xác định được những cái điểm swing high và điểm swing low, tức là những cái điểm đáy và những cái điểm đỉnh của những cái xu hướng đó. Và nhớ là xu hướng trong một xu hướng giảm thì những cái đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước và đáy sau thấp hơn đáy trước. Trong một cái xu hướng tăng thì nó là đỉnh sau cao hơn đỉnh trước và đáy sau cao hơn đáy trước. Đây chúng ta đã có đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước, đúng không ạ? Liên tục chúng ta có đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước. Đó. Thì ở đây đã có một cái sự hình thành của xu hướng giảm, đúng không ạ? Cái thứ hai chúng ta cần đi tìm, đó là đi tìm những cái vùng kháng cự và hỗ trợ nó đã hình thành ở đó. Thì đây chúng ta có vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây.
Đó, chúng ta có vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây, hai yếu tố. Thứ ba là chúng ta sẽ tìm đến những cái mẫu hình nến có khả năng đảo chiều, như mẫu hình nến Nhật ở đây nó có khả năng đảo chiều, hoặc ở bên price action người ta gọi mẫu hình pin bar. Thì cái pin bar, cho tìm được cái pin bar rất là đẹp ở đây thì chúng ta khả năng có đảo chiều sẽ cao hơn, đúng không ạ? Thế là chúng ta đã đi qua tất cả những cái bước đó để mà chúng ta phát hiện được cái dấu hiệu của nó khả năng đảo chiều. Tuy nhiên ở đây nó xảy ra một cái vấn đề như sau, đó là nếu mọi người chỉ mù quáng mà mọi người chăm là đến cái điểm này mọi người sẽ sell, thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Mình đồng ý với mọi người là cái xu hướng chính của nó đang là một cái xu hướng tăng. Nhưng mà nếu mọi người không để ý ở đây thì ở trong cái xu hướng nhỏ hơn đó, một cái xu hướng thứ cấp, mình tạm gọi đây một xu hướng thứ cấp, thì cái xu hướng thứ cấp đấy là một xu hướng tăng, đúng không? Thì trong cái xu hướng này nó có cái gì? Nó có tất cả những cái yếu tố của một xu hướng tăng, đó là đỉnh sau cao hơn đỉnh trước, đáy sau cao hơn đáy trước, đúng không ạ? Và sau khi nó chạm đây, nó break lên trên đây thì sao, đúng không? Đó là cái sai lầm của tất cả mọi người khi mà mọi người chỉ chăm tìm những cái điểm đảo chiều mà mọi người không tìm kiếm một cái sự xác nhận nó an toàn và cứng cáp hơn. Thì rõ ràng rồi, nó một xu hướng tăng, kể cả nó xu hướng tăng là xu hướng tăng ở thứ cấp hay xu hướng tăng là xu hướng chính, thì nó vẫn có khả năng là nó sẽ break lên mà, thì nó sẽ đi tiếp tục theo xu hướng tăng đấy, đúng không? Thì nếu ở cái điểm này mà nó tăng lên tiếp tục thì cái lệnh sell của mọi người sẽ là bị lỗ rồi, đúng không? Đó, mọi người sẽ phải cắt lỗ, đúng không? Thì thay vì như thế, tại sao chúng ta không tìm kiếm những cái sự kết hợp khác để nó có một cái entry vào lệnh nó tốt hơn, mà chúng ta lại chăm chúng ta sell đấy? Đấy là một cái sự gọi là sao? Gọi là mình nghĩ là thiếu sót của khá nhiều trader mới, khá nhiều trader non trẻ cái bước chân thị trường này, đó thiếu kinh nghiệm. Cái này nó sẽ hình thành từ kinh nghiệm mà ra. Còn nếu các bạn chỉ nghĩ là các bạn chỉ phát hiện được trendline rồi phát hiện được vùng hỗ trợ kháng cự bạn đã sell, thì tất nhiên là cái cơ hội bạn thắng thì nó vẫn có. Tuy nhiên mình đồng ý là nó vẫn có, tuy nhiên có thể là nó sẽ vẫn gặp những cái rủi ro. Còn đây chúng ta đang bàn đến cách là chúng ta làm này, chúng ta hạn chế được rủi ro một cách tối đa nhất có thể. Đó, thì đây là khi mà cái cách sử dụng đa khung thời gian và cách sử dụng cái vùng hợp lưu của nó đi vào câu chuyện của nó. Ở đây chúng ta có thể recap, mình thể tóm tắt lại cho mọi người như sau. Trend chính là trend giảm, tuy nhiên cái trend nhỏ là trend tăng. Đó, thì cái việc ở đây chúng ta cần làm là chúng ta đợi nó break out ra khỏi cái trend nhỏ thì chúng ta sẽ mở một cái lệnh sell, thì chúng ta sell ở đây, đúng không? Thì rõ ràng là nếu mà nó tụt khỏi trend nhỏ rồi thì cái khả năng mà nó hồi lên để nó đi lên tiếp thì nó sẽ rất là ít, đúng không? Thì như thế nó giảm được cái việc mà nó break khỏi cái trend lớn. Đó là một cái bước mà chúng ta làm để chúng ta hạn chế được rủi ro. Thay vì chúng ta sell một cái ở đây, đúng không? Thì bây giờ chúng ta đợi nó có một sự break out ra ở đây thì chúng ta sẽ sell, đúng không ạ? Thì rõ ràng nó sẽ an toàn hơn. Thì tại sao chúng ta không làm như thế? Cái ý tưởng của đây nó là chúng ta xác định được một cái trend chính, tức là một cái trend giảm chính. Tuy nhiên sau đấy chúng ta phát hiện được một cái trend giảm nhỏ khác ở đó, và khi chúng ta phát hiện được một cái trend giảm nhỏ hơn thì cái việc chúng ta cần làm là chúng ta đợi cho cái trend giảm nhỏ đó nó đi cùng với xu hướng của trend chính. Nếu mà hai cái trend đó nó đi ngược với nhau thì chúng ta làm gì? Chúng ta ngồi ngoài chúng ta nhìn, và chúng ta nhất định chúng ta sẽ đừng vào lệnh thời điểm đó, bởi vì nó sẽ đem lại cái rủi ro cho bạn khá là cao. Đó, nên nhớ cái điều đó, đúng không ạ? Thì cái việc mà break out ở trên nhỏ giảm nó sẽ là cái sự xác nhận của cái việc nó đi theo cái xu hướng chính. Đó, đấy là cái việc mà khái niệm thứ nhất về đa khung thời gian, đúng không? Nhưng ở đây nếu mà ai tinh ý, chúng ta thể nhìn nhận thấy là nếu mà chúng ta sell ở đây, chúng ta đợi xác nhận mà, đợi đóng đến ở dưới đây, nó có một sự xác nhận là nó đã đóng đến ở dưới cái trend tăng rồi, tức là trend tăng nó không duy trì được nữa, thì chúng ta sell ở đây thì nó xảy ra một câu chuyện là chúng ta có thể chúng ta sẽ bị đi chậm với thị trường, và chúng ta sẽ tức là chúng ta sẽ không có một cái entry đẹp nữa, đúng không? Bởi vì giá nó đã chạy được vài giá rồi thì chúng ta mới sell, thì coi như là chúng ta sẽ mất đi cái vị thế đẹp. Thì đơn giản thôi, chúng ta sẽ vào những cái khung thời gian nhỏ hơn, để chúng ta tìm một cái entry tốt hơn. Đó, đây là cách mà mình đang hay làm ở thời điểm hiện tại để có những cái mức mà entry tốt nhất để đem lại cái hiệu quả cao nhất, đúng không? Ở đây mình đang dùng cái khung thời gian là H4. Mình sẽ kể lại tất cả cái này cho mọi người. Ở đây mình đang dùng khung thời gian là H4. Và sau khi phát hiện được vùng hỗ trợ và vùng kháng cự, cũng như là kể được cái trend chính và cái trend thứ cấp, mọi người nên nhớ cái trend thứ cấp này hoàn toàn nó có thể tiếp tục được cái trend thứ cấp, chứ đừng nghĩ là cái trend thứ cấp nó là một cái trend yếu, bởi vì chẳng có gì khẳng định được nó là trend yếu, đúng không?
nó là một cái trend thì nó có khả năng nó sẽ tăng lên và nó khả năng nó sẽ break out ra khỏi cái trend đó, đúng không ạ? Đây mình sẽ chỉ cho mọi người thấy cái đa khung thời gian nó lợi hại như thế nào. Mình sẽ bật hai khung thời gian cùng một lúc. Như mọi người đã thấy ở đây, chúng ta đang sử dụng cặp EZ và ở bên trái mọi người đang có là khung thời gian 4 giờ, ở bên phải là khung thời gian 1 giờ. Ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy cái sự lợi hại của phân tích đa khung thời gian nó như sau. Mình sẽ tóm tắt lại cho mọi người. Cái trend chính của mọi người vẫn là cái trend giảm, đúng không? Đây là cái trend giảm chính của khung 4 giờ này, đúng không? Đó. Và đây là cái trend thứ cấp, cái trend tăng thứ cấp đó, đúng không? Thì rõ ràng mọi người thấy là ở vào cái khung 1 giờ mọi người có thể nhìn thấy rõ ràng là ở đây nó có xu hướng tăng này. Đó, đúng không? Thì đây là cái điều mình nói là có thể nó sẽ phá vỡ cái xu hướng tăng của cái khung thời gian chính của cái trend chính, tức là cái trend giảm chính. Thì những cái trend giảm nhỏ nó có khả năng là nó sẽ tiếp tục cái xu hướng tăng của nó phá vỡ cái trend kia, đúng không? Đó. Thì nếu mà lúc đầu chúng ta sẽ sell một cái lệnh ở cái chỗ hình ngôi sao này, bởi vì mình phải xác nhận là nó đã tụt khỏi cái trend đó thì mình mới sell, đúng không? Đúng không? Thì vậy nếu mà chúng ta sang cái khung thời gian nhỏ hơn thì chúng ta thể xác nhận, chúng ta thể tìm được cái sự phá vỡ ở khung cái trend thứ cấp nó sớm hơn. Tại vì sao? Bởi vì ở đây rõ ràng mọi người nhìn thấy đây một cái xu hướng tăng rồi và thấy giá đây nó có sự break out đây rồi thì chúng ta đã có thể chúng ta sell ở đây rồi. Đó, đúng không? Đó. Thì chúng ta thể sell ở chỗ hình trái tim này rồi. Thì là chúng ta thể đi trước được vài chục pip. Đó, đúng không? Thay vì bạn phải đợi đến cái chỗ hình ngôi sao này để bạn sell, nếu bạn đánh ở khung H4 thì bạn có thể vào khung thời gian nhỏ hơn, tức là khung thời gian 1 giờ để bạn sell. Thì bạn có thể sell ở chỗ trái tim rồi thì nó có thể giúp bạn đi sớm được vài chục pip. Và nên nhớ là cứ mỗi lệnh mà bạn ăn được sớm vài chục pip thì một ngày bạn đánh 10 lệnh thì bạn ăn được hàng trăm pip rồi, đúng không? Nếu mà một ngày bạn đánh được như thế thì một tháng bạn đánh liên tục thì bạn sẽ ăn được đến bao nhiêu? Mấy nghìn pip, đúng không? Đấy là điều hiển nhiên bạn có thể nếu bạn tìm ra được cái trend và phát hiện ra cái sự phá vỡ trend này càng sớm càng tốt. Đó, đúng không ạ? Và đấy là những cái mà từ kinh nghiệm và từ những cái trải nghiệm mà mình đúc kết ra và để mình chia sẻ được với mọi người. Đấy là cái sự lợi hại của việc phân tích đa khung thời gian nó là như thế. Và hiển nhiên là cái việc mà giá nó đi như thế nào là chúng ta sẽ không đoán trước được. Và cái việc chúng ta làm ở đây, chúng ta tìm những cái cách mà chúng ta đi trước được cái thị trường một bước chúng ta càng tốt, và chúng ta sẽ hạn chế được rủi ro càng nhiều chúng ta sẽ càng tốt, đồng ý không ạ? Và nếu mà chúng ta thấy những cái sự gì đó mà nó chưa rõ ràng ở thị trường đấy, như là chúng ta không kể được trend hoặc chúng ta không xác định được cái trend hoàn hảo ở thời điểm đó thì chúng ta có thể bỏ, đúng không? Rõ ràng chúng ta có thể bỏ mà, chúng ta đừng vào lệnh ở thời điểm đó, nhớ nhá. Và nghe thì nó có vẻ hơi phức tạp và mình biết là mọi người sẽ hỏi mình là thế tôi có cần phải đợi thời điểm hợp lưu của ba cái điểm đấy hay không, tức là hợp lưu về trend, hợp lưu về hỗ trợ và kháng cự và hợp lưu về những cái mô hình nến để chúng ta bán ra, đúng không? Thì bắt buộc chúng ta phải có ba cái điểm đấy cùng một lúc hay không, đúng không? Thì cái câu trả lời của mình là không. Chúng ta có được càng nhiều cái điểm đó trong tay thì nó sẽ đem lại hiệu quả càng cao. Bởi vì mình biết rõ ràng là mình biết chắc chắn luôn là trong cái thị trường này không phải lúc nào nó sẽ tồn tại được ba cái xu hướng đó, ba cái điều kiện đó cùng một lúc cho các bạn để các bạn vào được lệnh, đúng không? Như thế nó quá là dễ dàng, đúng không? Chứ có thể vào những cái đoạn trước của cái con Uzi này, con EZ này ở thời điểm trước, chúng ta có thể nhìn thấy ngay nó không hoàn hảo như thế. Nó sẽ không được hoàn hảo như thế, đúng không? Mình sẽ xóa hết đi. Mình sẽ vẫn vẽ lại một cái trend như thế này. Đó, chúng ta vẽ được, cố gắng qua được càng nhiều đỉnh càng tốt, đúng không? Và ở đây nó cũng có một cái vùng hỗ trợ và kháng cự nho nhỏ ở đây. Ok, như này thì rất là tốt là chúng ta đã phát hiện được một vùng hỗ trợ nho nhỏ ở đây, đúng không? Đó. Thì chúng ta sẽ thử sang một cặp nào khác mà nó không có cái vùng đấy xem, đúng không? Ở đoạn trên đây rõ ràng mọi người có thể nhìn thấy một vùng hỗ trợ kháng cự nho nhỏ ở đây. Thì ở đây nó cũng sẽ lại là một cái điểm hợp lưu của ba cái vùng đó, điểm hợp lưu của ba cái điểm đó, và chúng ta có thể vào đây. Có pin 3, có trendline, có hỗ trợ và kháng cự, đúng không ạ? Rất là dễ nhìn. Chúng ta thử xem những cặp nào mà nó không có đủ những cái yếu tố đấy thì sao. Ví dụ chỉ có trendline thôi mà không hỗ trợ về kháng cự thì ở đấy thì sao.
Đây, mình sẽ trả lời cho mọi người phần câu hỏi là nếu mà chúng ta không tìm được đủ cái hợp lưu của 3 vùng đó, hoặc chúng ta chỉ cần 2 hoặc trong 3 vùng đó chúng ta có thể làm được không, đúng không ạ? Hoặc là bất cứ cái thời điểm nào mọi người cảm thấy những cái vùng hỗ trợ và kháng cự đó nó khá khó là để xác định, hoặc cái vùng đó nó quá là rộng thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta thử vào cặp UCHF. Thì vẫn ở đây như thường lệ, chúng ta sẽ có khung bên trái và khung bên phải. Khung bên trái tức là khung 4 giờ và khung bên phải tức là khung 1 giờ. Đó. Thì ở đây chúng ta có cái gì? Chúng ta đang có một cái xu hướng giảm, đúng không ạ? Xu hướng giảm. Và chúng ta kỳ vọng giá đây nó sẽ đảo chiều, đúng không? Thì nhưng mà chúng ta lại không nhìn thấy được ở đây là nó có một cái vùng hỗ trợ hay kháng cự gì nó khá là cứng ở đây. Mình sẽ để như này cho mọi người dễ nhìn, đúng không? Bởi vì ở đây nó là có những cái vùng này nhưng mà cái dâu của nó quá là dài đến đây. Nếu mà mọi người vẽ một vùng hỗ trợ kháng cự nó quá là dài thì cái vùng này nó sẽ rất là rộng. Đó, đúng không? Nó sẽ rất là rộng và nó giảm cái khả năng vào lệnh chúng ta đi. Để cái vùng nó càng rộng thì cái entry chúng ta sẽ càng trở nên chúng ta sẽ không đẹp. Đó. Thì chúng ta sẽ coi như ở đây là chúng ta chỉ có cái đường trendline này thôi và chúng ta có một cái mô hình nến. Hoặc chúng ta chỉ cần ở đây có một cái trendline thôi. Thì câu hỏi đặt ra ở đây là thế nếu mà đến cái điểm này chúng ta sẽ có sell ở đây hay không? Nếu đến điểm này chúng ta có sell ở đây hay không? Đúng không? Thử bật lại, quay trở lại quá khứ, đúng không? Đó, chúng ta đợi giá chạy. Đây là cái thời điểm mà giá chạy đến đây. Thì ở đây chúng ta sẽ có sell hay không, đúng không? Đó sẽ câu hỏi như đánh như thực tế luôn, mình đang bật lại quá khứ mà. Ok, chúng ta biết ở đây là có một cái trend chính là một cái trend giảm này rồi, đúng không? Chúng ta thấy cái trend chính là một cái trend giảm này, trend giảm, đúng không? Tuy nhiên nó có một cái trend thứ cấp, nó hiện nó đang là một cái trend tăng. Đó, một cái trend tăng một thứ cấp, đúng không? Thì cái việc mình cần làm bây giờ như những cái gì chúng ta đã học là chúng ta phải đợi sự phá vỡ của cái trend này. Tức là nó từ cái trend thứ cấp tăng này nó chuyển sang một cái sự phá vỡ, nó chuyển sang cái trend giảm, thì đây là cái điểm chúng ta vào lệnh để giá nó chạy tiếp một nến nữa. Đó. Nếu chúng ta sell ở đây chúng ta sẽ đi hơi chậm rồi, đúng không? Nhưng mà chúng ta thể sang cái khung 1 giờ vì chúng ta biết là đến khoảng thời gian, đến cái đoạn này nó có thể nó chạm vào trendline nó bật xuống. Đó, thì ở cái khung mà 1 giờ, cái khung mà 1 giờ ấy, chúng ta có thể phát hiện ra cái sự phá vỡ nó sớm hơn. Thậm chí là nếu bạn nào đánh những cái khung thời gian nhanh hơn, ví dụ khung thời gian 15m hoặc 30m, bạn thể xác định ra cái điểm phá vỡ này mạnh hơn bởi cái nến đỏ này nó là nến đỏ rất là to, thì mọi người có thể sell được đâu đó, mọi người sell được ở đâu đó quanh đây. Đó, ở chỗ cái hình trái tim này. Đó, đúng không? Tức là nếu mà so sang cái khung 4 giờ mọi người đã sell được ở nửa cái nến đỏ 4 giờ này rồi. Thay vì nếu chúng ta đợi với sự xác nhận là chúng ta sell ở chỗ trái tim thứ hai này, đúng không? Thì nó sẽ đi sang rất là lâu. Bring to fun cho mọi người dễ nhìn. Đó, bring to fun. Đó, đúng không? Thay vì mọi người sell được ở cái điểm trái tim thứ nhất này thì mọi người sell được cái điểm trái tim thứ hai này. Thì ở đây chúng ta chỉ rõ là chúng ta nhìn thấy chúng ta biết được chúng ta sẽ ăn được sớm bao nhiêu pip. Như vậy rõ ràng chúng ta có thể thấy là chúng ta nếu mà chúng ta sell ở những khung thời gian nhỏ hơn thì chúng ta sẽ có ưu thế hơn rất là nhiều, và nó sẽ giúp cho chúng ta có những cái lợi điểm hơn. Ví dụ cứ mỗi lệnh bạn đã thắng được, đi trước được khoảng vài pip đến vài chục pip, thì một ngày bạn đánh 10 lệnh chẳng hạn thì bạn đã lãi được hơn 100 pip rồi, thì một tháng bạn nhân lên bạn sẽ lãi được mấy trăm, thậm chí hơn 1000 pip. Đấy là điều có thể, đúng không ạ? Và đấy là những cái mà việc mà chúng ta đánh ở đa khung thời gian nó sẽ có lợi như thế, và nó sẽ là những cái rất là ưu điểm, thực sự rất là ưu điểm mà mình nghĩ là ít ai sẽ chỉ cho bạn được những cái điều đó. Và ở đây mình đã chia sẻ từ những cái kinh nghiệm của mình, từ những cái trải nghiệm thực tế của mình, và tất cả những cái đấy mình ở đây mình đã chia sẻ hết cho mọi người, và hy vọng là mọi người sẽ sử dụng những cái đó một cách hiệu quả, một cách chính xác nhất. Và mình chỉ có nhắc lại một chút thôi để cho mọi người nhớ trong cái bài học ngày hôm nay là chúng ta cần phải lưu ý những cái điều gì. Hai thứ chúng ta cần phải lưu ý là khi mà chúng ta đánh ở đa khung thời gian, chúng ta phải đợi sự xác nhận của những cái khung thời gian, những cái trend thứ cấp nó đi cùng với cái trend chính. Nó đi cùng với trend chính nghĩa là sao? Nghĩa là cái trend chính của các bạn nó là cái trend giảm, thì cái trend thứ cấp bạn là trend tăng, thì bạn phải đợi cái trend thứ cấp nó phá vỡ cái sự tăng giá, nó chuyển sang cái xu hướng giảm để nó đồng điệu với cái xu hướng chính ở cái trend chính, thì lúc đấy sẽ là thời điểm bạn sell. Và ngược lại, nếu mà cái trend chính của các bạn đấy là một cái trend mà trend tăng, thì ngược lại cái trend thứ cấp của bạn nó là một cái trend giảm, đúng không ạ?
Thì ở đây điều chúng ta cần làm ngược lại thôi, là chúng ta đợi sự phá vỡ của trend thứ cấp, tức là phá vỡ cái khung thời gian giảm giá đó, nó chuyển sang một cái tăng giá, thì chúng ta nhảy vào chúng ta buy để nó sẽ đồng điệu và nó đi cùng với cái trend chính đó. Đấy là cái mà các bạn cần phải lưu ý. Và hai nữa là làm gì thì làm, nên nhớ là nếu mà chúng ta đi sớm được trước thị trường bao nhiêu thì chúng ta sẽ có cái ưu điểm bấy nhiêu, và chúc các bạn sẽ có những cái mức lợi nhuận mà cộng dồn của hàng tháng lên đến hàng trăm pip, thậm chí hàng nghìn pip nếu mà được, đúng không ạ? Rất cảm ơn các bạn đã chia sẻ và xem cái video của mình ngày hôm nay, và rất mong hẹn gặp các bạn ở những cái video clip sau, là những cái chia sẻ của mình kỹ hơn về những cái vấn đề kỹ thuật cũng như chuyên môn, và cũng là những cái góc nhìn khác của bản thân mình để giúp cho các bạn nhìn được toàn cảnh hơn về thị trường này, rõ ràng hơn và đa chiều hơn, chứ không phải là thị trường này chỉ có màu hồng đâu. Mình sẽ chỉ cho các bạn xem cả những cái chỗ nó màu xám, thậm chí màu đen trước khi bạn bước chân vào thị trường này, để các bạn có thể lường trước được tất cả mọi điều mà, đúng không ạ? Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn video sau.